Rất vui được gặp lại các bạn trên kênh Thế giới hôm nay. Theo quan niệm của nhiều người, cái tên sẽ ảnh hưởng đến vận mệnh của một đứa trẻ trong suốt cuộc đời. Vì vậy, bố mẹ luôn đặt cho con cái mình cái tên mang nhiều may mắn và ý nghĩa nhất. Thế nhưng thực tế, có những chàng trai cô gái được cha mẹ mình đặt cho một cái tên thật độc và lạ, ẩn chứa những câu chuyện thú vị. Đã có không ít cái tên xuất hiện khiến cộng đồng mạng không nhịn được cười, thậm chí mắt chữ O miệng chữ A khi nghe đến tên. Vậy bạn đã từng nghe cái tên bá đạo nhất là như thế nào? Trong video hôm nay, chúng ta hãy cùng khám phá về những đứa trẻ có họ tên bá đạo nhất trên thế giới. Có thể bạn không tin. Tên con dài nhất Việt Nam. Chắc chắn là bạn chưa từng nghe đến cái tên Lê Hoàng Hiếu Nghĩa Đệ Nhất Thương Tâm Nhân, một cái tên kéo dài đến 9 âm tiết với 35 chữ cái. Phải nói là bố mẹ của chàng trai sinh năm 1992 này có một sự sáng tạo không hề nhẹ khi đặt tên cho con mình, bởi nó hoàn toàn không đụng hàng với bất kỳ ai. Ngay cả hai chị gái của Tâm Nhân cũng có cái tên dài lạ là Lê Hiếu Nghĩa Đệ Nhất Thương Tâm Nhàn và Lê Hiếu Nghĩa Đệ Nhất Thương Linh Phượng. Theo mẹ của Tâm Nhân chia sẻ, chồng bà muốn các con có nhiều may mắn trong cuộc sống nên muốn đặt tên cho con thật hay và đẹp. Thế là cuối cùng, ông ghép thật nhiều từ mình thích vào tên của con để khỏi sót. Còn ở Thái Nguyên cũng có một cô gái mang tên dài nhất tỉnh là Đào Thị Long Lanh Kim Ánh Dương. Cha của chị Dương cho biết, có lần nghe đài ban đêm cùng vợ, ông nghe được cái tên Bàn Thị Lung Linh Kim Ánh Hoa. Cảm thấy thích cái tên này, ông đã đặt cho con gái tên Đào Thị Long Lanh Kim Ánh Dương, với mong muốn con có một tương lai tươi sáng. Khi đi học nhất định sẽ được thầy cô chú ý, học hành giỏi giang. Và sự thật là những người này đã gặp không ít chuyện dở khóc dở cười vì cái tên dài lạ của mình. Tên dài khó đọc nhất châu Phi. Nếu như những cái tên dài nhất Việt Nam chúng ta vẫn có thể đọc được, chỉ là hơi tốn thời gian một chút, thì có một cái tên khiến cộng đồng mạng phải bó tay chấm cơm. Người phỏng vấn thậm chí đã bật khóc khi không thể đánh vần nổi tên của anh chàng. Uvuwewe, Onyetenyewe, Upwem, Osat. Đoạn video hài hước khiến dân mạng không thể không nhìn cười, vì không biết sao người ta có thể nghĩ ra cái tên như đến từ ngoài hành tinh này. Hay một cậu bé khác người châu Phi, Kawazawawazak Wawikawalazoa Zabolaza. Tên của cậu bé cũng siêu dài không kém và cực kỳ khó đọc. Dù đã cố gắng đánh vần, nhưng người hỏi vẫn phải bỏ tay toàn tập với cái tên hack não này. Không ít cư dân mạng đã bình luận hài hước về cái tên này, nhưng ước gì cả lớp đều tên dài như vậy. Mỗi sáng đi học điểm danh học sinh, thầy điểm danh xong tên cả lớp thì hết mẹ một tiết. Tên con theo ký tự lạ. Thông thường, tên được lựa chọn sẽ mang ý nghĩa dấu mốc kỷ niệm hoặc cầu mong may mắn, hạnh phúc. Nhưng chơi lớn tới nỗi đặt tên con theo cách không thể phát âm nổi và nhìn sẽ biết ngay là con của ai, thì có lẽ chỉ Elon Musk mới dám. Doanh nhân tỷ phú người Mỹ Elon Musk là người đứng đầu của tập đoàn khai phá công nghệ không gian SpaceX và Tesla Motors. Elon Musk và bạn gái đã khiến cho hàng trăm người hâm mộ thấy bối rối trước cái tên mà ông dự định đặt cho con mình, XEA12 Musk. Cái tên đến từ tương lai này đã khiến hàng chục nghìn người hâm mộ đua nhau giải mã ý nghĩa, cố gắng phát âm chuẩn nhất nhưng vô vọng. Và cuối cùng, Elon Musk đã giải đáp những thắc mắc này. Ông cho biết tên con trai vừa mới chào đời của mình được phát âm XA12, X đơn giản là X và A12 cũng chỉ đơn giản là A12. Ký tự E là một chữ cái trong tiếng Latin và phát âm là As. Đơn giản chỉ có thế thôi các bạn ạ. Có bạn nào muốn đặt tên con mình giống Elon Musk không? Tên Covid ở Ấn Độ. Dịch Covid-19 đang có nhiều diễn biến phức tạp và trở thành nỗi ám ảnh đối với nhiều người. Hai từ Corona và Covid có thể gợi nên nỗi sợ hãi trong tâm trí người khác. Tuy nhiên, đối với đôi vợ chồng tại thành phố Raipur, Ấn Độ, thì đó là biểu tượng cho sự vượt lên nghịch cảnh, bởi vì cặp song sinh của họ đã chào đời trong hoàn cảnh đặc biệt khi Ấn Độ đang phong tỏa cả nước do dịch Covid-19. Vào thời gian chuyển dạ, các vợ chồng đã phải vất vả để đến bệnh viện qua một dịch vụ đặc biệt dành riêng cho phụ nữ mang thai giữa lúc đất nước thực hiện cách ly xã hội. Verma chia sẻ, vì không được phép di chuyển xe cộ trên đường phố nên họ đã bị cảnh sát chặn lại ở nhiều nơi, nhưng cuối cùng vẫn được đi qua do trường hợp khẩn cấp. Để lưu lại thời điểm khó quên này, cha mẹ của Covid và Corona đặt tên con đặc biệt như một lời nhắc nhở cùng nhau vượt qua khó khăn giữa dịch bệnh. Trong đó, em bé gái là Corona và em bé trai là Covid. Tên theo mong muốn cha mẹ. Ba mẹ của bạn đã gửi gắm mong muốn như thế nào qua cái tên của bạn? Dù là tên gì thì chắc chắn bạn cũng không đến nỗi làm người nghe phải ngỡ ngàng như cái tên Mai Phạt 6.500. Các bạn có thể cười nhưng đừng không tin nhé. Đó là tên của một chàng trai sinh năm 1987, trú tại thôn Quảng Đại, xã Đại Cương, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam. Lý do ra đời cái tên bá đạo này là do cha của anh bị Ủy ban Nhân dân xã phạt 6.500 đồng vì sinh con thứ năm. Ức chế khi phải đóng phạt nên ông đã quyết định đặt tên con trong giấy khai sinh là Mai Phạt 6.500. Hay một cậu bé ở An Giang được cha mình tặng cho một cái tên chắc hẳn sau này cậu sẽ phải khóc dở máu dở khi đi học hoặc đi làm. Phan hết ga hết số,
Nghe thôi là biết người cha có niềm đam mê không nhỏ với tốc độ rồi. Nếu mong muốn con mình đẹp trai, bạn có thể đặt tên như anh chàng, tròn trọng quá đẹp trai. Không cần nhìn mặt cũng biết cháu rất đẹp trai. Thế nhưng bạn có dám đặt tên Nguyễn Phạm Nhân, như một phụ huynh nào đó thật sự không biết cha mẹ của người này hy vọng điều gì ở con mình. Tên theo người nổi tiếng. Do rất mê cầu thủ bóng đá nổi tiếng thế giới Messi, anh Krupp, huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai đã đặt tên con mình là Messi. Anh Krupp cho biết mình có ước mơ được gặp Messi một lần ngoài đời, cho thỏa lòng ngưỡng mộ. Tuy nhiên việc gặp Messi ngoài đời rất khó. Anh bàn với vợ đặt tên con là Messi để mỗi ngày ở bên con thì anh có cảm giác như đang ở cùng Messi. Còn ông Đỗ Văn Hảo ở Hồng Ngự, Đồng Tháp đã đặt tên con trai mình là Đỗ Fidel Castro. Do ông rất ngưỡng mộ vị chủ tịch nước Cuba, Fidel Castro, nên ông đã đặt tên con như vậy để mong sau này con giỏi giang. Tuy nhiên cái tên mà ông chọn cũng mang lại tình huống dở khóc dở cười khi đi làm giấy khai sinh cho con. Các cán bộ đã viết nhầm Fidel Castro thành Fidel Castro. Nếu có ý định đặt tên con theo thần tượng của mình, bạn nên phải chú ý để tránh gặp phải tình trạng lỗi chính tả mà chúng tôi vừa nêu nhé. Tên con theo phim kiếm hiệp. Có bao giờ bạn nghĩ Hoàng Dược Sư, đảo chủ đảo Đào Hoa sẽ đến Việt Nam? Bật mí cho các bạn nhé. Ông ấy đang ẩn cư ở xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi. Cao nhân từ truyện kiếm hiệp Kim Dung đã từng bước lên sóng truyền hình quốc gia và làm bao người phải bật cười khi đọc đến cái tên. Dường như cha của đảo chủ đảo Đào Hoa là fan cứng của bộ phim Anh hùng xạ điêu. Việc đặt tên con theo phong cách phim kiếm hiệp còn khiến nhiều người hết sức bất ngờ trước hôn lễ của một đôi bạn có tên Thượng Phương, Bảo Kiếm. Dường như cặp đôi sinh ra là đã dành cho nhau các bạn nhỉ. Còn nữa, bạn đã nghe đến cái tên Trương Vô Kỵ, thật bất ngờ đúng không nào? Nó hoàn toàn có thật đó nhé. Điều này nói lên rằng cha mẹ bạn nào đảm bảo rất thích nhân vật Trương Vô Kỵ trong tác phẩm Ỷ Thiên Đồ Long Ký của nhà văn Kim Dung. Tên con theo nỗi đau. Nguyễn Thị Thù Hận là một cô gái xinh xắn đáng yêu. Chỉ vì cái tên mẹ đặt mà Thù Hận luôn phải sống nép mình. Mẹ cô mang thai được 8 tháng, cũng là lúc bố cô bỗng nhiên cầm hết tài sản, bỏ nhà đi theo người phụ nữ khác. Đau đớn thinh phụ, sau khi sinh con xong, mẹ cô đặt tên con gái là Thù Hận. Lúc đi học, bị bạn bè trêu chọc, mỉa mai, dè bỉu, tên cũng như hoàn cảnh của gia đình. Thù Hận luôn khóc thầm và sống lặng lẽ. Cũng giống như Thù Hận, một số trẻ bị bố mẹ gửi nỗi đau của mình vào tên. Hồ Hận Tình Đời, Vũ Thất Tình, Hoàng Đớn Đau, Lý Oán Trách, Võ Bi Quan, Nguyễn Sầu Thảm. Sở hữu những cái tên đó, đa phần họ cảm thấy buồn, tổn thương, mặc cảm vì bị bạn bè, những người xung quanh trêu chọc, bàn tán. Tên con theo đồ điện tử. Chị Đinh Thị Xí, dân tộc Ca Dông, đã đặt tên con mình là Đinh Nokia. Lý do đơn giản cho thương vụ quảng cáo thương hiệu không công này là vì chị coi TV có các điện thoại Nokia thích quá nên lấy đặt tên cho con luôn. Ngoài cái tên Nokia, đồng bào Ca Dông còn đặt tên cho con mình theo những hãng điện thoại khác như Đinh Samsung, Đinh Motorola. Sở dĩ có nhiều cặp vợ chồng trong làng đặt tên con theo tên hãng điện thoại là bởi họ thích có được cái điện thoại nhưng vì nghèo, không có tiền mua nên lấy tên các hãng điện thoại đặt tên cho con mình. Như thế, mình đã có cái điện thoại. Rồi đến cả đồng hồ Thụy Sĩ, cũng lên đến giấy khai sinh, thậm chí lò vi sóng, một đồ dùng trong nhà bếp, nhưng với bố mẹ thì lại là một cái tên độc đáo để đặt cho con. Khổ vì tên nhạy cảm và sốc. Ngỡ chỉ những cái tên nhạy cảm đầy dân dã như cu, hiểm, bướm, âm hộ, ấy vân vân chỉ có ở thời các cụ. Thế nhưng thế kỷ 21, thời đại 4.0, nhiều người phải dở khóc, méo dở vì những tên này. Hoàng Thị Bướm, sinh năm 2002, đi đâu cũng bị bạn bè cợt nhã, hỏi han về nguồn gốc của cái tên. Bạn bè cùng lớp của Bướm còn gọi lá sang là Hoàng Thị Nhạy Cảm. Khổ cho cô bé khi nghe vậy đều mặt đỏ tía tai vì quá xấu hổ. Không chỉ vậy, ở cùng trường có nam sinh tên là Nguyễn Đức Cu. Bạn bè đã chế họ thành một đôi và vẽ hình Bướm và Cu lên bảng học cho đúng cái tên dành cho hai người. Xấu hổ tới nỗi Bướm phải xin nghỉ học, khiến cô giáo phải giáo huấn lại đám học trò tinh nghịch. Không chỉ dừng lại ở đó, nhiều cái tên không giống ai như Phạm Thị Lâu Ra, Nguyễn Thị Lơ cũng được các bậc cha mẹ thông thái chọn lựa để đặt tên cho con mình, đồng thời giúp bạn có thể sẽ tưởng tượng ra rất nhiều thứ khi nghe đến những cái tên có 102 này, đúng không nào? Trên đây là những cái tên bá đạo, độc đáo và hài hước có thật mà bạn chắc chắn không thể nhịn cười. Nếu như bạn biết thêm cái tên khai sinh nào bá đạo khác thì nhớ để lại comment cho mọi người cùng biết nhé. Hãy like và share video để cho mọi người cùng xem. Và các bạn đừng quên đăng ký theo dõi kênh để được xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!